Tức người tu là phải xử lý cái thân của mình. Tại vì cái thân cũng là cái nền tảng của nhiều khổ đau và nhiều hạnh phúc. Cái thân nó làm phát sinh ra những cái thọ. Và vì vậy cho nên người tu phải quán thân, phải biết chăm sóc thân, phải biết xử lý cái thân của mình. Tu không phải là chỉ tu tâm mà phải tu thân. Tu thân là tu với cái hình hài của mình. Rồi người tu phải biết xử lý những cái cảm thọ, những cái feeling, những cái sensation. Ở làng Mai mình hay nói thân là một cái dòng sông. Mỗi cái tế bào trong cơ thể là một cái dòng nước, và cái dòng sông hình hài nó luôn luôn tuôn chảy. Nó luôn luôn tuôn chảy và nó luôn luôn chuyển biến. Và mình học nhìn cái hình hài của mình như là một cái gì linh động, luôn luôn biến chuyển, như là một dòng sông, chứ không phải là một cái thực tại cứng ngắc, bất động. Đó là dòng sông. Dòng sông sắc thân. Rồi người hành giả cũng phải thấy rằng đi đôi với cái dòng sông sắc thân đó, nó có cái dòng sông cảm thọ. Nó có cả một cái dòng sông. Cảm thọ này nối tiếp cảm thọ khác. Có khi có 2-3 cảm thọ nó xảy ra một lần. Và dòng sông cảm thọ cũng là đối tượng của sự quán chiếu, của sự săn sóc của mình. Và người tu biết quán chiếu và chăm sóc những cái cảm thọ của mình. Nếu trong dòng sông sắc thân nó có hàng tỷ tế bào, hàng tỷ giọt nước gọi là tế bào, thì trong dòng sông cảm thọ nó cũng có hàng tỷ cái giọt nước cảm thọ. Và mỗi khi có một cảm thọ phát hiện thì mình có thể nhận diện nó. Thì mình nhìn sâu vào nó để mình thấy được cái bản chất, mình thấy được cái gốc gác của nó. Thì mình mới có thể xử lý được nó. Rồi có một dòng sông khác là dòng sông tâm hành. Dòng sông tâm hành. Mình có cái buồn, cái lo, cái sợ, cái ghét. Mình có cái thương, mình có cái đủ thứ hết. Có 51 cái loại tâm hành. Có những tâm hành tốt, có những tâm hành xấu, có những tâm hành trung tính, có thể tốt, có thể xấu. Và người tu phải có khả năng nhận diện những tâm hành và phải xử lý những tâm hành đó khi chúng nó phát hiện. Như là khi cái giận nó phát hiện thì mình phải nhận diện nó, và mình phải thấy được gốc rễ của nó phát xuất từ cái chỗ nào, tại sao. Và do cái sự nhận diện đó, do cái hiểu đó mà mình có khả năng xử lý được cái giận của mình. Và xử lý những cái tâm hành của mình.
Và cuối cùng thì người hành giả phải nhìn vào dòng sông Pháp, tức là dòng sông tri giác, tưởng, thân, thọ, tâm, pháp. Pháp tức là đối tượng của tri giác. Tri giác tức là tưởng, perception. Cái nhận thức của mình, cái nhận thức của mình về thân, cái nhận thức của mình về thọ, cái nhận thức của mình về tâm, và cái nhận thức của mình về những cái hiện tượng khác. Ví dụ là núi, sông, cây cỏ, tinh tú là đều là đối tượng của nhận thức hết. Đây là 4 cái lĩnh vực của sự quán chiếu, gọi là thân, thọ, tâm và pháp. Mà pháp ở đây tức là cái tri giác của mình, đối tượng của tri giác của mình. Và khi mà tri giác nó sai lầm, tri giác mà sai lầm, nó đưa tới những cái cảm thọ rất là đau buồn. Nó tạo ra những cái giận hờn, sợ hãi. Và lo lắng. Và những cái giận hờn, sợ hãi, lo lắng đó nó tạo ra những cái cảm thọ đau buồn. Và cái thân mình cũng vậy, thân mình nó có thể chứa đựng những cái sự căng thẳng, những cái đau nhức, những cái bệnh tật, những cái xung đột. Tại vì trong cái dòng sông này nó có thể có những cái sự xung đột giữa yếu tố này và yếu tố khác. Những yếu tố đất, nước, lửa, gió nó không có đều nhau, nó xung đột nhau. Thì những cái căng thẳng ở trong cơ thể nó đưa tới những cảm thọ đau buồn đó. Những cái đau nhức đưa tới những cái cảm thọ đau đớn, cái bệnh tật cũng vậy. Và những cái xung đột ở trong cái cơ thể của mình nó cũng đưa tới. Thành ra nếu mà không có biết chăm sóc thân và tâm hành và tri giác á, thì là ở đây có rất là nhiều cảm thọ đớn đau nó phát sinh ra. Cho nên cái người tu không phải là chỉ biết săn sóc cảm thọ, mà phải biết săn sóc cái thân của mình, cái tâm hành của mình và cái tri giác của mình. Có một cái cảm thọ đau nhức, có một cái cảm thọ đớn đau, thì mình nhìn vào trong cái cảm thọ đó cho sâu, và mình có thể thấy được cái gốc rễ của cảm thọ đó, nó đi từ thân tới, hay nó đi từ tưởng, tri giác tới, rồi đi qua cái tâm hành, đi qua những cái tâm hành như là lo lắng, sợ hãi, buồn phiền. Và đây là toàn thể cái khu vườn của người làm vườn. Và nếu người làm vườn giỏi thì người làm vườn có thể biết quản lý, xử lý những cái yếu tố về thân,
về tâm và về pháp để đưa tới sự chế tác những cái bông hoa lạc thọ, và đồng thời cũng để xử lý được những cái cọng rác khổ thọ. Và vì vậy cho nên quán thân, nhìn vào thân của mình để nhận diện những cái mầu nhiệm cũng như là những cái đau nhức, xung đột, căng thẳng trong thân. Rồi mình biết cách xử lý cái thân để chuyển hóa những cái cảm thọ đau buồn nó tới từ phía thân. Và mình quán chiếu về cái cách về những cái tri giác của mình quán chiếu về những cái tâm hành của mình để mình hiểu rõ những cái gốc rễ của những tâm hành đó. Ví dụ như tâm hành giận dữ, sợ hãi và lo lắng, nó đưa tới những cái khổ đau, nỗi khổ niềm đau, thì mình phải quán chiếu những cái tâm hành này và thấy được những cái gốc rễ từ nơi tri giác của mình. Và khi mình chuyển hóa được những cái tri giác sai lầm á, thì những cái giận dữ, sợ hãi, lo lắng không còn nữa, và những cái nỗi khổ niềm đau ở trong phạm vi cảm thọ này nó sẽ tan biến. Thành thử ra vấn đề không phải là chỉ xử lý các cảm thọ, mà phải xử lý luôn cả những cái sắc thân của mình, cái tâm hành của mình và cái tri giác của mình. Khi mình học về duy biểu thì mình biết có bao nhiêu những cái tâm hành này. Mình biết về cái bản chất của từng tâm hành, như là cái giận, cái sợ, cái lo, cái tham đắm. Và mình mỗi cái tâm hành như vậy nó phát hiện thì mình phải nhận diện nó cho được, mình phải gọi tên nó cho được, và mình phải biết được cái bản chất của cái tâm hành đó. Rồi mình phải nhìn cho sâu để thấy rằng cái tâm hành đó nó phát xuất từ cái chỗ nào. Tất cả những cái hiểu biết đó nó rất là cần thiết để cho người hành giả có thể xử lý được những cái nỗi khổ, niềm đau của mình, và đồng thời có thể chế tác được những cái niềm vui, những cái hạnh phúc của mình. Nếu mà không có buồn á, thì sẽ không có sen. Cho nên nhìn vào trong sen thì phải thấy buồn. Và khi mình nhìn vào buồn thì mình phải thấy rằng cái buồn này nó có khả năng làm ra sen. Thì cái hạnh phúc và cái khổ đau nó cũng như vậy. Và sự thực tập của mình cũng như vậy. Trong cái vị của hạnh phúc mà mình nếm á, the taste of happiness, le goût du bonheur. Nếu mình quán chiếu cho kỹ trong cái vị ngọt của hạnh phúc á, nếu mà mình quán chiếu cho kỹ và mình tiếp xúc cho sâu thì mình có thể nhận diện được cái vị đắng của khổ đau. Và đôi khi cái vị đắng của khổ đau nó làm cho cái hạnh phúc đó, cái vị ngọt của hạnh phúc đó nó sâu đậm hơn.
Ví dụ khi các sư cô nấu chè, thỉnh thoảng có sư cô bỏ thêm chút muối, và cái vị muối nó làm cho cái vị ngọt của chè nó đậm hơn.